thì 7 khai cuộc chủ yếu là nó dựa vào những cái sự thiếu hiểu biết, sự thiếu luyện tập, quán tính của mỗi kỳ thủ để mà có thể chiến thắng một cách nhanh chóng. Thì trước hết hôm nay thì mình sẽ mở đầu cái series này bằng một cái bẫy rất quen thuộc với các bạn, đó là Legal Trap. Thì Legal Trap là một cái bẫy nằm trong khai cuộc Italia, khi mà bên trắng chủ động thí hậu của mình và phục kích vua đen bằng 3 quân nhẹ. Thì đầu tiên mình sẽ giới thiệu cho các bạn, nếu bạn nào chưa biết thì có thể theo dõi. Thứ nhất là trắng đi E4, trắng đi E4, đen đi E5, mã F3, mã C6, trắng đặt tượng lên C4. Đây là những nước cờ đầu tiên trong khai cuộc ván cờ Italia. Thì với quân tượng C4 này thì bên trắng đặt tượng một vị trí rất đẹp ở trung tâm, đồng thời kiểm soát đường chéo A2, G8, nhắm vào chốt F7. Có rất là nhiều những cái phương án tấn công vào chốt này. Thì thông thường thì đến đây đen có thể lựa chọn chơi tượng C5, nhưng mà đối với những bạn mới tập chơi thì thường các bạn hay có xu hướng là đi những quân chốt nhiều và các bạn chơi nước D6. Rồi, trước hết ở phần đầu tiên mình sẽ giải thích cơ chế của cái bẫy này và lý do tại sao mà bên trắng lại có thể kéo bên đen rơi vào cái bẫy Legal Trap. Thì như các bạn nhìn thấy ở trên bàn cờ đây, thì là với nước D6 này thì bên đen tự khóa tượng mình ở ô F8. Quân tượng này vẫn có thể lên E7, nhưng đó là một cái vị trí không mấy tích cực nếu so sánh với cả tượng trắng ở C4. Sau đó bên trắng chơi mã C3 thì các bạn có thể thấy được là sau nước mã C3 bên trắng có đến 3 quân nhẹ ở khu vực trung tâm, trong khi đen chỉ có một mình mã C6. Với một cái lực lượng đông quân nhẹ ở khu vực trung tâm như thế này thì bên trắng rất có khả năng là sẽ mở cuộc tấn công sớm. Đen chơi tượng G4. Đây là một nước cờ mở màn cho cái bẫy Legal Trap này. Nước tượng G4 thì nhìn thoáng qua thì có vẻ đây là một nước khá là hợp lý, vì nó phát triển tượng đồng thời gây khó chịu khi mà ghim con mã F3. Trắng chơi H3, tượng H5, mã E5. Thì đây là thời điểm chí mạng mà cái đòn Legal Trap này được thực hiện. Lý do tại sao mà bên trắng phải chơi nước H3 trước khi lên mã E5 là bởi vì nếu như đặt trường hợp ở chỗ này, nếu như mà bên trắng ăn mã E5 ngay lúc này thì quân mã đen sẽ ăn lên E5 và giữ luôn quân tượng G4. Thành ra là bên trắng phải chơi H3 để khi mà tượng về H5, lúc này tượng đen không được bảo vệ ô H5 và bên trắng dễ dàng đánh đòn mã E5. Bây giờ thì sao? Có đến 2 mục tiêu mà đen cần phải bảo vệ, đó là tượng H5 và quân chốt F7. Nếu như chỗ này mà đen chơi tượng D1 thì như các bạn đã biết thì đây là cái bẫy Legal Trap chứa danh. Tượng F7, vua E7, mã D5 chú ý. Một cái thế chú ý rất là đẹp ở ngay khu vực trung tâm cùng với 2 mã và một tượng trắng. Còn nếu như trong trường hợp mà bên trắng bên đen không ăn vào D1 mà bên đen ăn vào mã E5 thì sẽ là hậu H5, và khi trắng ăn mã C4 thì bên trắng sẽ chơi hậu B5, C6 hậu ăn C4, bên trắng ăn lại mã cùng với một chốt lời ở cột E. Thì cờ này đánh tiếp trắng sẽ phải thắng. Quay trở lại. Rồi, thì đó là mình đã giới thiệu sơ qua về cái bẫy Legal Trap. Quay trở lại thời điểm này, khi mà bên trắng chơi H3 thì bên đen hoàn toàn có thể chơi, nếu mà bên đen biết cái bẫy này rồi
thì bên đen hoàn toàn có thể chơi tượng F3. Một nước chạy tượng đồng thời là nước đổi quân luôn. Hậu F3, bên trắng tiếp tục gây áp lực vào chỗ F7, mã F6 để che đường hậu, D3, mã D4 đuổi hậu về D1. Bắt buộc phải về D1, tại vì nếu không thì mã đen ăn C2 và bên đen sẽ lời C. C6 nhập thành D5, ED, CD, tượng buộc phải lùi về B3, mã ăn AB, D4, mã về E2, tượng E7, CE1 nhập thành. Và như các bạn thấy thì bên đen hoàn toàn ổn. Sau khi đã an toàn vua xong, chốt đen có không gian ở trung tâm và các quân đen đều đã phát triển ra. Đen có thể hoàn thành phát triển quân của mình bằng cách là lên hậu và ra xe. Thì đó là một phương án mà để tránh cái bẫy legal trap này chơi được dành cho bên đen. Ok, quay trở lại. Thực ra thì đó là trường hợp mà bên đen chơi tượng G4 như trên bàn cờ thôi. Còn nếu như đúng theo như mình nghĩ đề xuất thì khi mà trắng chơi mã C3 á, thì còn rất là nhiều khả năng mà bên đen có thể chơi được. Ở đây tất nhiên là mình loại mã F6 ngay lập tức vì mã G5, và đây cũng là một trong những cái cơ chế hoạt động của cái bẫy này. Tức là những nước phát triển quân thông thường như mã F6 thì sẽ bị mã G5 tấn công và không có cách nào để mà bên đen có thể phòng thủ cho F7 được cả. Ở đây thì có thể chơi tượng E7, H3, mã F6. Thì lúc này nếu mã G5 thì bên đen hoàn toàn có thể nhập thành và sau đó là H6 đuổi con mã G5 này về. Một thế trận hoàn toàn ổn cho bên đen. Thêm một phương án nữa có thể chơi được nhưng so với nước tượng E7 thì có vẻ yếu hơn. Đó là H6 để ngăn cản mã G5, sau đó mới mã F6 sau. Thì trắng chơi có thể chơi D4. Và lúc này á, thì cái trung tâm này mở ra với sự tập trung của khá là đông quân trắng ở khu vực trung tâm. Thì bên trắng sẽ chủ động hơn một chút, bên trắng có thể sẽ an toàn vua sớm và mở cuộc tấn công ở trung tâm. Thì theo như cá nhân mình nghĩ thì ngay tại thời điểm này, khi mà mã C3, bên đen nên chơi tượng E7 là tốt nhất. Mình nghĩ đây là một phương án mà rất là đơn giản, đồng thời có thể ngăn chặn khả năng mà bẫy legal trap hay cũng như là nước mã G5 được thực hiện. Ok, vậy thì tất cả chỉ có vậy thôi. Legal trap đẹp mắt và hoa mỹ, nhưng tất nhiên không phải là không có cách chống. Chỉ cần mình hiểu về cơ chế hoạt động của nó, hiểu về cái nguyên tắc khai cuộc thì mình có thể dễ dàng tránh đi được cái bẫy này và có một ván cờ bình thường ở giai đoạn chung cuộc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Nhớ theo dõi và follow mình ở trên Facebook cũng như là YouTube để nhận những video mới tiếp theo. Bye bye.